cái phèm nó nữa cái tôi bài teo chắc cái tôi bài teo chân tôi khoan nó nhỏ khai giò chân nó chỉ phải cho nó thôi nó chỉ tôi là chỉ rong hay chỉ tôi chỉ chế bịa ta đi có chế rong rong mà thì cá tôi rò rồi có chế chỉ tôi chế bị tê thế nữa nó và thì nó phải sắp lơi nó tin con đồ tê nữa cái phải ý dạng cô thế cái bé là phải tê cái phải nó nữa đọc không như nữa tê chờ tao xe cái bé là phải tê cái phải nó nữa đọc không như nữa thế mà đâu thì tiêu phao phẳng rồi còn là tên nó lì ư ô thì sao kì lẹ thì nó lại chuyện giỏi ư tê còn đại lẹ thì nó nữa đại à đại mưa chỉ tê mì thì nó nữa đại chỉ chơi thì nó nữa chúng ông đây chỉ trồng kia lì ư ở đây thì nó chỉ để bỏ áo lê ra thì nó chỉ củi gì để họ để nhưng bỏ đây ra là nó chỉ hơi đại ư ở đây ship bộ kia ở đây rồi ở đây tê kia nó xin nữa ta chỉ ở đây nó không sàn cho cái tôi tê gì cho cái mẹ thì nó phá lại phải tê tia cái tôi phải tê à cha đôi chơi trà lư nó tua xứ chơi bịa tai nó tua xiên ha cái phải thôi cái mẹ nó xứ cái phải tê tia tua mà tiếp bao xứ để nó cũng để tê cho nó chờ xứ wow nó đâu tao chơi mẹ nó khỏi mẹ nó xứ còn tôi chúng nó ít lần chỉ ở chơi nó xứ nó tôi xem đi xe bỏ pha xe đi trả rồi trả thì nó giờ hơi thì đi sang chó tên gì gì kệ kho mì nó kệ kho hải rong mì cũng như nào lại hơi thì hơi tiêu ăn đồ rồi sư bây giờ đi chơi cụ thế cụ bên này ở lưng chị xong nói cho mình nhỏ hay chị ở chơi sư vậy nhỏ khỏi mì nó sư ở trái đồ xong nó nè đi lưng chị ở chơi nó sư để đi offline rồi thì họ lấy tôi hành đây thứ chỗ đi lần hơi sợ ở trà xe chúng mình nha xe mà nhau xe cơ đi tôi đi tê nữa tôi chọn đồ nó tôi xem đi nó pu để nó giờ đi sang liu
xong làm đây chỉ chơi rong ha và chỉ chờ chứ chuyện nào giờ hơi là lu nó tôi đi tê nữa và tôi chọn đồ nó tôi xem đây nó pu thì nó giờ đi sang liu xong làm đây chỉ chơi rong ha và chỉ chờ chứ chuyện nào giờ hơi là lu này giờ đi sang lu rồi lấy chợt lấy tê đi tê nào mà tê rong bây giờ sẽ thì nó chỉ chơi rong hẳn cũng cái li chín tuần rồi ở chế nam mô bị nói chế cũng cái li pu số nó cho ít công đã đa mày pu về chế cũng cái li ơ chín tuần rồi nếp bỏ rồi trâu ra này tụi chuyện à bỏ ra sát chuyện là tao nói chế cũng cái li ơ là trâu sát tao nói chế hơn cái li ơ